Chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của chúng tôi. Hôm nay chúng tôi trân trọng giới thiệu đề tài cách tạo giấc ngủ ngon. Trong thế giới nhịp độ nhanh của chúng ta, một giấc ngủ ngon thường có thể giống như một giấc mơ khó nắm bắt. Tuy nhiên, đạt được giấc ngủ chất lượng là điều cần thiết cho sức khỏe thể chất và tinh thần của chúng ta. Trong hướng dẫn toàn diện này, chúng tôi sẽ khám phá nhiều chiến lược khác nhau để giúp bạn tạo điều kiện hoàn hảo cho một giấc ngủ ngon. Tầm quan trọng của một giấc ngủ ngon. Giấc ngủ không chỉ đơn thuần là thời gian nghỉ ngơi, đó là một quá trình quan trọng giúp trẻ hóa cơ thể và tâm trí của chúng ta. Một giấc ngủ ngon là điều cần thiết để củng cố trí nhớ, điều chỉnh tâm trạng và chức năng nhận thức tổng thể. Tác động của giấc ngủ đến sức khỏe tổng thể. Thiếu giấc ngủ chất lượng có liên quan đến nhiều vấn đề sức khỏe, bao gồm béo phì, bệnh tim và rối loạn sức khỏe tâm thần. Đã đến lúc bạn nên ưu tiên giấc ngủ để có một cuộc sống khỏe mạnh hơn. Thiết lập thói quen ngủ. Đặt giờ đi ngủ nhất quán. Cơ thể bạn yêu thích các thói quen và việc thiết lập giờ đi ngủ đều đặn sẽ giúp điều chỉnh đồng hồ bên trong của bạn, giúp bạn dễ đi vào giấc ngủ và thức dậy sảng khoái hơn. Tạo thói quen thư giãn trước khi đi ngủ. Thư giãn trước khi đi ngủ bằng các hoạt động thư giãn như đọc sách, tắm nước ấm hoặc tập các động tác giãn cơ nhẹ nhàng. Những hoạt động này báo hiệu cho cơ thể bạn rằng đã đến lúc phải thư giãn. Môi trường ngủ lý tưởng. Lựa chọn nệm và gối phù hợp. Đầu tư vào một tấm nệm và gối thoải mái hỗ trợ tư thế ngủ ưa thích của bạn. Giường của bạn phải là nơi trú ẩn thoải mái. Quản lý nhiệt độ phòng và ánh sáng. Một căn phòng tối, mát mẻ là nơi lý tưởng để ngủ. Hãy cân nhắc sử dụng rèm cản sáng và điều chỉnh bộ điều chỉnh nhiệt để tạo môi trường thân thiện với giấc ngủ. Ăn kiêng và ngủ. Mối liên hệ giữa dinh dưỡng và giấc ngủ. Một số loại thực phẩm có thể hỗ trợ hoặc cản trở giấc ngủ của bạn. Tìm hiểu những gì nên ăn và những gì cần tránh trước khi đi ngủ để có một đêm ngon giấc. Những thực phẩm cần tránh trước khi đi ngủ. Tránh xa chất caffeine, bữa ăn nhiều và đồ ăn nhẹ có đường gần giờ đi ngủ để ngăn chặn giấc ngủ của bạn bị gián đoạn. Kỹ thuật chánh niệm và thư giãn. Luyện thiền để ngủ ngon hơn. Thiền chánh niệm có thể làm dịu tâm trí đang căng thẳng và giảm căng thẳng, giúp bạn dễ dàng chìm vào giấc ngủ yên bình hơn. Bài tập thở sâu. Các bài tập thở đơn giản có thể giúp bạn thư giãn và chuẩn bị cho cơ thể đi vào giấc ngủ. Hoạt động thể chất và giấc ngủ. Lợi ích của việc tập thể dục thường xuyên. Hoạt động thể chất thường xuyên có thể cải thiện chất lượng giấc ngủ, nhưng thời gian mới là điều quan trọng. Khám phá thời gian tối ưu để tập thể dục để có giấc ngủ ngon hơn. Thời điểm tốt nhất để tập luyện để cải thiện giấc ngủ. Tìm hiểu thời điểm lên lịch tập luyện để tối đa hóa lợi ích cải thiện giấc ngủ. Công nghệ và giấc ngủ. Tác động của màn hình đến chất lượng giấc ngủ. Tiếp xúc với màn hình trước khi đi ngủ có thể làm gián đoạn chu kỳ ngủ thức của bạn, thực hiện lệnh giới nghiêm kỹ thuật số để nghỉ ngơi tốt hơn. Thiết lập lệnh giới nghiêm kỹ thuật số. Đặt thời gian tắt các thiết bị điện tử và tham gia các hoạt động thư giãn trước khi ngủ. Căng thẳng và giấc ngủ. Xác định nguồn gây căng thẳng. Căng thẳng là nguyên nhân gây rối loạn giấc ngủ phổ biến. Xác định các nguồn gây căng thẳng trong cuộc sống của bạn và thực hiện các bước để quản lý chúng. Chiến lược quản lý căng thẳng. Khám phá các kỹ thuật giảm căng thẳng như yoga, viết nhật ký hoặc nói chuyện với nhà trị liệu. Rối loạn giấc ngủ. Rối loạn giấc ngủ thường gặp. Tìm hiểu về các rối loạn giấc ngủ phổ biến như mất ngủ, ngưng thở khi ngủ và hội chứng chân không yên. Khi nào cần tìm kiếm sự trợ giúp chuyên nghiệp. Nhận biết khi nào cần tham khảo ý kiến chuyên gia chăm sóc sức khỏe nếu có vấn đề về giấc ngủ dai dẳng. Thực phẩm bổ sung và hỗ trợ giấc ngủ.
Biện pháp tự nhiên để có giấc ngủ ngon hơn. Khám phá các chất bổ sung và biện pháp khắc phục tự nhiên có thể giúp cải thiện chất lượng giấc ngủ của bạn. Việc sử dụng thuốc hỗ trợ giấc ngủ như là giải pháp cuối cùng. Hãy coi việc hỗ trợ giấc ngủ là biện pháp cuối cùng sau khi khám phá các chiến lược cải thiện giấc ngủ khác. Vệ sinh giấc ngủ. Thói quen vệ sinh cá nhân giúp ngủ ngon hơn. Vệ sinh giấc ngủ tốt bao gồm các thực hành như đánh răng và duy trì môi trường ngủ sạch sẽ. Tầm quan trọng của môi trường ngủ sạch sẽ. Một phòng ngủ gọn gàng và ngăn nắp có thể tác động tích cực đến chất lượng giấc ngủ của bạn. Giấc ngủ ngắn. Lợi ích của những giấc ngủ ngắn trong ngày. Tìm hiểu về lợi ích của những giấc ngủ ngắn và cách kết hợp chúng vào thói quen hàng ngày của bạn. Cách để có được giấc ngủ ngắn đầy năng lượng hoàn hảo. Khám phá nghệ thuật của giấc ngủ ngắn đầy năng lượng và tác dụng trẻ hóa của nó. Caffeine và rượu. Tác dụng của caffeine và rượu đối với giấc ngủ. Hiểu rõ caffeine và rượu có thể làm gián đoạn giấc ngủ của bạn và hạn chế tiêu thụ chúng như thế nào. Hạn chế tiêu thụ để cải thiện giấc ngủ. Điều độ là chìa khóa khi nói đến những đồ uống này, đặc biệt là trong những giờ trước khi đi ngủ. Giấc ngủ cho các nhóm tuổi khác nhau. Yêu cầu về giấc ngủ đối với trẻ em, người lớn và người cao tuổi, mỗi nhóm tuổi có nhu cầu ngủ riêng. Tìm hiểu về thời lượng và kiểu ngủ được khuyến nghị cho các giai đoạn khác nhau của cuộc đời. Điều chỉnh thói quen ngủ theo những thay đổi liên quan đến tuổi tác. Khi chúng ta già đi, kiểu ngủ của chúng ta có thể thay đổi. Khám phá cách thích nghi và duy trì thói quen ngủ lành mạnh. Phần kết luận. Tóm lại, việc có được một giấc ngủ ngon nằm trong tầm tay của bạn bằng cách làm theo các mẹo và chiến lược được nêu trong hướng dẫn này. Bạn có thể tạo điều kiện lý tưởng cho giấc ngủ phục hồi. Hãy nhớ rằng giấc ngủ chất lượng là một phần quan trọng của một cuộc sống khỏe mạnh và trọn vẹn. Câu hỏi thường gặp. Mất bao lâu để hình thành thói quen ngủ đều đặn? Việc thiết lập thói quen ngủ có thể khác nhau ở mỗi người, nhưng thường phải mất vài tuần kiên trì mới thấy được sự cải thiện rõ rệt về chất lượng giấc ngủ của bạn. Có thực phẩm bổ sung tự nhiên nào có thể hỗ trợ giấc ngủ không? Có, một số chất bổ sung tự nhiên như melatonin và rễ cây nữ lan đã được biết là có tác dụng hỗ trợ giấc ngủ. Tuy nhiên, điều cần thiết là phải tham khảo ý kiến của một chuyên gia chăm sóc sức khỏe trước khi sử dụng bất kỳ chất bổ sung nào. 3. Tôi có thể ngủ bù vào cuối tuần không? Mặc dù bạn có thể bù lại phần nào tình trạng mất ngủ vào cuối tuần nhưng đó không phải là giải pháp lâu dài. Sự nhất quán trong thói quen ngủ của bạn là điều cần thiết cho sức khỏe tổng thể. 4. Nhiệt độ phòng lý tưởng để có một giấc ngủ ngon là bao nhiêu? Nhiệt độ phòng lý tưởng để ngủ thường là từ 60-67 F, 15 đến 19 độ C. Tuy nhiên, sở thích cá nhân có thể khác nhau. 5. Thỉnh thoảng bị rối loạn giấc ngủ có bình thường không? Có, thỉnh thoảng rối loạn giấc ngủ là chuyện bình thường. Tuy nhiên, nếu chúng tồn tại dai dẳng hoặc trở nên thường xuyên, điều cần thiết là phải giải quyết các nguyên nhân cơ bản và tìm kiếm lời khuyên từ chuyên gia. Bạn có thể đạt được một giấc ngủ ngon bằng các chiến lược đúng đắn và cam kết ưu tiên sức khỏe giấc ngủ của mình. 6. Hội chứng ngưng thở khi ngủ và chân không yên là gì? 1. Ngưng thở khi ngủ. Ngưng thở khi ngủ là một chứng rối loạn giấc ngủ phổ biến được đặc trưng bởi sự gián đoạn nhịp thở trong khi ngủ. Những gián đoạn này, được gọi là ngưng thở, có thể kéo dài từ vài giây đến vài phút và có thể xảy ra nhiều lần trong suốt đêm. Có hai loại ngưng thở khi ngủ chính. Ngưng thở khi ngủ do tắc nghẽn, OSA, đây là dạng ngưng thở khi ngủ phổ biến nhất. Nó xảy ra khi các cơ ở phía sau cổ họng thư giãn quá mức trong khi ngủ, gây tắc nghẽn tạm thời đường thở. Điều này dẫn đến ngáy và ngừng thở, thường kèm theo tiếng thở hổn hển hoặc nghẹt thở khi thở lại. Ngưng thở khi ngủ trung tâm, CSA ít phổ biến hơn và xảy ra khi não không truyền tín hiệu thích hợp đến các cơ chịu trách nhiệm thở. Không giống như OSA, có thể không có vật lý cản trở đường thở. CSA thường liên quan đến một số tình trạng y tế nhất định.
Các triệu chứng thường gặp của chứng ngưng thở khi ngủ bao gồm ngáy to, buồn ngủ ban ngày quá mức, đau đầu vào buổi sáng, khó tập trung và thay đổi tâm trạng. Nếu không được điều trị, chứng ngưng thở khi ngủ có thể dẫn đến các vấn đề sức khỏe nghiêm trọng như huyết áp cao, bệnh tim, đột quỵ và các tai nạn liên quan đến mệt mỏi vào ban ngày. Các lựa chọn điều trị có thể bao gồm thay đổi lối sống, sử dụng thiết bị áp lực đường thở dương liên tục CPAP hoặc phẫu thuật trong một số trường hợp. 2. Hội chứng chân không yên RLS. Hội chứng chân không yên, còn gọi là bệnh Ullage-Ebon, là một chứng rối loạn thần kinh đặc trưng bởi cảm giác khó chịu ở chân và thôi thúc muốn cử động chân, đặc biệt là khi nghỉ ngơi hoặc ngủ. Những cảm giác này thường được mô tả là ngứa rang, bò, ngứa hoặc đau nhức. Di chuyển chân tạm thời làm giảm sự khó chịu. Các triệu chứng RLS thường trầm trọng hơn vào buổi tối hoặc ban đêm, điều này có thể dẫn đến khó ngủ và gián đoạn giấc ngủ. Mặc dù nguyên nhân chính xác của RLS không phải lúc nào cũng rõ ràng, nhưng nó được cho là có liên quan đến những bất thường trong các chất hóa học trong não như dopamine. RLS có thể là nguyên phát, vô căn, hoặc thứ phát sau các tình trạng bệnh lý tiềm ẩn khác như thiếu máu do thiếu sắt, bệnh thận hoặc mang thai. Các lựa chọn điều trị cho RLS bao gồm thay đổi lối sống, chẳng hạn như tập thể dục thường xuyên và tránh dùng caffeine và rượu, thuốc để kiểm soát các triệu chứng và giải quyết mọi tình trạng bệnh lý tiềm ẩn nếu có. Cả chứng ngưng thở khi ngủ và hội chứng chân không yên đều có thể ảnh hưởng đáng kể đến chất lượng cuộc sống và sức khỏe tổng thể của một người. Nếu bạn hoặc ai đó bạn biết đang gặp phải các triệu chứng của những rối loạn này, điều quan trọng là phải tìm kiếm sự đánh giá và điều trị y tế từ chuyên gia chăm sóc sức khỏe. Chẩn đoán đúng và quản lý phù hợp có thể giúp cải thiện giấc ngủ và sức khỏe tổng thể. 7. Một số tư thế yoga giúp bạn ngủ ngon hơn như thế nào? Yoga là một môn tập luyện toàn diện có thể giúp cải thiện chất lượng giấc ngủ theo nhiều cách. Kết hợp yoga vào thói quen của bạn có thể thúc đẩy sự thư giãn, giảm căng thẳng và lo lắng, đồng thời giảm bớt sự khó chịu về thể chất, tất cả đều góp phần giúp bạn có giấc ngủ ngon hơn. Dưới đây là một số tư thế và bài tập yoga có thể giúp bạn ngủ ngon hơn. 1. Tư thế sát chết, Savasana, nằm ngửa, duỗi thẳng tay và chân, nhắm mắt lại và tập trung vào hơi thở sâu, chánh niệm. Savasana thúc đẩy sự thư giãn và có thể giúp làm dịu tâm trí trước khi ngủ. 2. Tư thế đứa trẻ, Balasana, quỳ trên sàn, chạm hai ngón chân cái vào nhau và ngồi trên gót chân, đưa tay về phía trước và hạ thân mình xuống giữa hai đùi. Tư thế này kéo giãn phần lưng dưới và có thể giúp giảm căng thẳng. 3. Nhấc chân lên tường, Viparita Karani, ngồi sát tường và vung chân lên sao cho gót chân tựa vào tường, nằm ngửa với cánh tay ở hai bên. Tư thế này có thể làm giảm sưng tấy ở chân và thư giãn hệ thần kinh. 4. Uttanasana về phía trước, đứng hai chân rộng bằng hông, xoay hông và gập người về phía trước, chạm ngón chân hoặc sàn nhà. Uttanasana có thể làm dịu tâm trí và giảm căng thẳng ở lưng và gân theo. 5. Căng da bò, bắt đầu bằng tay và đầu gối với cổ tay ở dưới vai và đầu gối ở dưới hông, hít vào, cong lưng, tư thế con bò, và nhìn lên, thở ra, cong lưng lại, tư thế con mèo, và hất cằm. Trình tự này có thể giúp giải phóng căng thẳng ở cột sống. 6. Thở sâu và thiền, kỹ thuật Pranayama, bài tập thở và thiền có thể giúp giảm căng thẳng và lo lắng, những nguyên nhân phổ biến gây ra các vấn đề về giấc ngủ. Hãy thử hít thở chậm, sâu hoặc thiền chánh niệm trước khi đi ngủ. 7. Yoga âm. In yoga bao gồm việc giữ các tư thế trong thời gian dài, thường là 3-5 phút, với các cơ được thư giãn. Nó có thể giúp giải phóng căng thẳng sâu bên trong và cải thiện tính linh hoạt. Điều quan trọng cần lưu ý là tác dụng của yoga đối với giấc ngủ có thể khác nhau ở mỗi người. Sự nhất quán trong thực hành của bạn là chìa khóa để trải nghiệm những lợi ích lâu dài. Ngoài ra, bạn nên tránh các bài tập yoga mạnh hoặc kích thích gần giờ đi ngủ vì chúng có thể tiếp thêm năng lượng cho bạn hơn là thúc đẩy sự thư giãn. Yoga nên được kết hợp với các thói quen ngủ lành mạnh khác, chẳng hạn như duy trì lịch ngủ đều đặn, tạo môi trường ngủ thoải mái và thực hành vệ sinh giấc ngủ tốt để có kết quả tốt nhất trong việc cải thiện chất lượng giấc ngủ của bạn. Nếu bạn có bất kỳ mối lo ngại tiềm ẩn nào về sức khỏe hoặc rối loạn giấc ngủ, hãy tham khảo ý kiến của chuyên gia chăm sóc sức khỏe trước khi bắt đầu một bài tập hoặc thói quen yoga mới. 8. Kỹ thuật Pranayama, bài tập thở như thế nào trong việc duy trì giấc ngủ?
Pranayama bao gồm nhiều kỹ thuật thở khác nhau, có thể là một phương pháp thực hành hữu ích để duy trì và cải thiện chất lượng giấc ngủ. Đây là cách các kỹ thuật Pranayama có thể góp phần mang lại giấc ngủ ngon hơn. 1. Giảm căng thẳng. Các kỹ thuật Pranayama, chẳng hạn như thở cơ hoành sâu hoặc thở Ujjayi, tập trung vào hơi thở chậm, có kiểm soát và sâu. Những bài tập này kích hoạt phản ứng thư giãn của cơ thể, làm giảm việc sản xuất các hormone gây căng thẳng như cortisol. Mức độ căng thẳng thấp hơn có thể giúp tâm trí bình tĩnh hơn, giúp bạn dễ ngủ và dễ ngủ hơn. 2. Giảm lo âu. Pranayama giúp tĩnh tâm và giảm lo âu. Nhiều rối loạn giấc ngủ có liên quan đến những suy nghĩ và lo lắng dồn dập có thể cản trở việc khởi phát giấc ngủ. Bằng cách thực hành Pranayama trước khi đi ngủ, bạn có thể giảm bớt những suy nghĩ lo lắng và tạo ra trạng thái tinh thần yên bình hơn để dễ đi vào giấc ngủ. 3. Cải thiện oxy hóa. Thở sâu có kiểm soát làm tăng lượng oxy hấp thụ và cải thiện lưu thông oxy trong cơ thể. Quá trình oxy hóa này có thể thúc đẩy cảm giác thư giãn và bình tĩnh, khiến bạn dễ chìm vào giấc ngủ hơn. 4. Nâng cao kết nối giữa tâm trí và cơ thể. Pranayama khuyến khích chánh niệm, giúp bạn nhận thức rõ hơn về cơ thể và hơi thở của mình. Nhận thức tăng lên này có thể truyền vào giấc ngủ của bạn, giúp bạn dễ dàng nhận thấy và giải quyết những khó chịu về thể chất có thể ảnh hưởng đến chất lượng giấc ngủ của bạn. 5. Điều hòa hệ thần kinh tự trị. Thực hành Pranayama có thể giúp cân bằng hệ thần kinh tự chủ, đặc biệt là các nhánh giao cảm chiến đấu hay bỏ chạy và phó giao cảm, nghỉ ngơi và tiêu hóa. Bằng cách kích hoạt hệ thống giao cảm, Pranayama có thể thúc đẩy sự thư giãn và chuẩn bị cho cơ thể đi vào giấc ngủ. 6. Cải thiện khả năng bắt đầu giấc ngủ. Thực hành Pranayama trước khi đi ngủ có thể báo hiệu cho cơ thể bạn rằng đã đến lúc thư giãn và chuẩn bị cho giấc ngủ. Điều này có thể đặc biệt hữu ích nếu bạn khó ngủ nhanh. Đây là một kỹ thuật Pranayama đơn giản mà bạn có thể thử trước khi đi ngủ. 1. Thở bụng sâu. Thở cơ hoành. Tìm một nơi yên tĩnh, thoải mái để ngồi hoặc nằm, đặt một tay lên ngực và tay kia lên bụng, hít sâu bằng mũi, để bụng phồng lên, bàn tay đặt trên bụng phải di chuyển, nhưng bàn tay đặt trên ngực phải giữ tương đối yên, thở ra từ từ bằng miệng hoặc mũi, để bụng dẹp xuống, tiếp tục hít thở sâu và nhịp nhàng trong vài phút, tập trung sự chú ý vào hơi thở. Thực hành các kỹ thuật Pranayama như thở sâu bằng bụng thường xuyên, đặc biệt là vào buổi tối, có thể giúp bạn thiết lập thói quen thư giãn trước khi ngủ. Điều quan trọng là bạn phải nhất quán trong việc thực hành để trải nghiệm được đầy đủ lợi ích. Ngoài ra, kết hợp Pranayama với các kỹ thuật thư giãn khác và môi trường ngủ thuận lợi có thể cải thiện hơn nữa vệ sinh giấc ngủ và chất lượng giấc ngủ tổng thể của bạn. 9. Giấc ngủ đối với trẻ em, người lớn và người cao tuổi như thế nào? Giấc ngủ rất cần thiết cho mọi người ở mọi lứa tuổi, bao gồm trẻ em, người lớn và người già, nhưng nhu cầu cụ thể về giấc ngủ có thể khác nhau giữa các nhóm tuổi khác nhau do các yếu tố như tăng trưởng, phát triển và sức khỏe tổng thể. Dưới đây là tổng quan chung về nhu cầu ngủ ở các nhóm tuổi này. 1. Trẻ em, trẻ sơ sinh đến thanh thiếu niên. Trẻ sơ sinh 0-3 tháng. Trẻ sơ sinh thường cần ngủ nhiều nhất từ 14 đến 17 giờ mỗi ngày. Giấc ngủ của chúng thường được chia thành nhiều khoảng thời gian ngắn và chúng thức dậy thường xuyên để bú. Trẻ sơ sinh 4 đến 11 tháng, trẻ vẫn cần ngủ nhiều, trung bình khoảng 12 đến 15 giờ mỗi ngày. Họ thường bắt đầu phát triển các kiểu ngủ có tổ chức hơn, bao gồm cả giấc ngủ ban đêm dài hơn. Trẻ mới biết đi 1 đến 2 tuổi. Trẻ mới biết đi thường cần ngủ từ 11 đến 14 giờ mỗi ngày, bao gồm cả giấc ngủ ngắn trong ngày. Việc thiết lập thói quen đi ngủ đều đặn trở nên quan trọng trong giai đoạn này. Trẻ mẫu giáo 3 đến 5 tuổi. Trẻ mẫu giáo thường cần ngủ từ 10 đến 13 giờ mỗi ngày, có thể bao gồm thời gian ngủ trưa ngắn hơn hoặc thời gian yên tĩnh. 2. Người lớn 18 đến 64 tuổi. Hầu hết người lớn cần ngủ từ 7 đến 9 tiếng mỗi đêm để hoạt động tối ưu. Tuy nhiên, nhu cầu ngủ của mỗi cá nhân có thể khác nhau và một số người có thể cảm thấy được nghỉ ngơi đầy đủ dù ngủ nhiều hơn hoặc ít hơn một chút. Người lớn nên ưu tiên các kiểu ngủ phù hợp và tạo môi trường thân thiện với giấc ngủ để đảm bảo chất lượng giấc ngủ. 3. Người cao tuổi 65 tuổi trở lên. Khi mọi người già đi, kiểu ngủ của họ có thể thay đổi. Người lớn tuổi có thể khó ngủ hơn, giấc ngủ không đều và thức dậy sớm hơn vào buổi sáng. Mặc dù thời lượng ngủ được khuyến nghị cho người lớn tuổi vẫn là khoảng 7 đến 8 giờ, nhưng họ có thể gặp phải những thay đổi trong cấu trúc giấc ngủ của mình. Họ cũng có thể được hưởng lợi từ những giấc ngủ ngắn ban ngày để giúp duy trì sự tỉnh táo. Nhu cầu ngủ phục vụ một số chức năng quan trọng bất kể tuổi tác.
phục hồi thể chất trong khi ngủ, cơ thể sửa chữa và trẻ hóa các mô cơ và hệ thống miễn dịch. Sự tăng trưởng và phát triển xảy ra ở trẻ em trong giai đoạn ngủ sâu. Chức năng nhận thức. Giấc ngủ rất quan trọng để củng cố trí nhớ, giải quyết vấn đề và chức năng nhận thức tổng thể. Thiếu ngủ có thể làm giảm khả năng tập trung, ra quyết định và sáng tạo. Thời gian đã hết rồi. Qua những gì trình bày, chúng ta đã hiểu được phần nguyên nhân và tầm quan trọng của việc ưu tiên giấc ngủ để có sức khỏe tổng thể. Chúng tôi trân trọng cảm ơn các bạn đã xem. Các bạn hãy thích, đăng ký và chia sẻ video nếu thấy hữu ích. Thông tin được cung cấp là nhằm mục đích giáo dục và không thay thế cho lời khuyên y tế chuyên nghiệp. Trân trọng kính chào các bạn.